là tên tổ thầy ngất cao như núi, con chỉ là hạt bụi nhỏ ven đường, cầu xin người ban chút tình thương cho con có được như ngày hôm nay. Con xin kính chắp tay đảnh lễ, nguyện suốt đời tôn kính tổ thầy, nguyện luôn tận tụy trung thành, chí tâm phục vụ đạo bầu trời ban. Nam mô đức tôn sư Triệu Phước, nam mô đức sư phụ Triệu Nghĩa. Thầy ơi, xin cho con được bình yên, cho con tu học cho tâm sáng ngời, xin nương tựa hồng ân của tổ thầy, cho linh hồn con được tiến lên. Ơi là xa lìa biển khổ trần gian, nương theo ánh sáng hải đăng quay về tổ đình mật pháp hiền linh, là miền đất thanh của trời ban cho.